Truyền hình Sóc Trăng chân thành cảm ơn khán giả đã quan tâm ủng hộ trong suốt 33 năm qua. Từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, kênh STV1 sẽ kết thúc hoạt động. Quý khán giả xem chương trình trên kênh STV2 với tên gọi mới là Truyền hình thành phố Cần Thơ. Đây là kênh phát sóng chương trình tiếng Khmer, tiếng Hoa và các chương trình chuyên đề, văn hóa, giải trí, xổ số kiến thiết. Quý khán giả mở xem kênh 33 trên hạ tầng truyền dẫn kỹ thuật số mặt đất của công ty truyền hình kỹ thuật số miền Nam SDTV. Trân trọng kính mời.